Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Mục Vân đã khiến cho Chu Đào và Chu Tiểu Thư phải im lặng mà rời đi. Sau đó Mục Vân quay ra bảo với Tinh Tử Hàng rằng, ta còn nhớ phụ thân ngươi, Tinh Vô Cực còn nợ ta một điều kiện. Lời nói vừa dứt, Tinh Tử Hàng chưa kịp phản ứng thì xung quanh bỗng có một thanh âm vang lên như kiểu động đất. Lúc này, toàn bộ di trì Cổ Long rung chuyển kinh khủng. Mục Vân thấy thế liền bảo bọn họ nhanh chóng rời đi. Chỉ là trong lúc di chuyển, bọn họ đột nhiên nhìn thấy phía trước có thứ gì đó màu đen cao to giống như một bức tượng không nhúc nhích. Mục Vân mới trực tiếp đi tới gần đấy và lẩm bẩm nói, vách đá màu đen sao? Quan trọng hơn là khi dung nhập vào cái khí tức ấy, hắn lại cảm giác trong cơ thể có Cửu Linh Đoạt Thiên bia, chứng tỏ nó là bia đá. Ở gần bia đá ấy, có rất nhiều cái gương mặt quen thuộc như Trần Nhiễm hay Cổ Phi Dương, Chu Tử Kiện và Thu Xích Yến cũng có mặt, chỉ là không thấy Tần Mộng Giao và đám người Hàn Thiên Cung đâu cả. Nhìn thấy Mục Vân, Trần Nhiễm mới kinh ngạc và nói, là ngươi sao? Mục Vân nghe được cũng đáp lại, chính là ta. Thấy vậy, Trần Nhiễm càng muốn trêu tức, hắn nói, ồ, chẳng lẽ sau khi đạt đến Vũ Tiên cảnh cấp 3, lưu ly kim thân, không cần che giấu thân phận, dám lộ ra bộ mặt thật sao? Nhưng Mục Vân không hề tức giận, anh ta nói, dĩ nhiên không phải. Trước đây sở dĩ che giấu thân phận vì sợ đánh ngươi nên mấy lão tổ Huyền Không Sơn đánh ta. Nhưng bây giờ ta không sợ bọn họ nên đương nhiên cũng không sợ ngươi. Mục Vân càng tiếp tục nói, ngươi cho rằng ngươi rất lợi hại phải không? Chỉ cần ngươi rời khỏi Huyền Không Sơn, có tin ngươi sẽ mất mạng ngay lập tức không? Mấy người quanh đó nghe được cuộc trò chuyện của hai người đều nghĩ Mục Vân năng lực không tiến bộ được bao nhiêu mà chỉ mồm mép là giỏi, vẫn nói nhiều như xưa. Nhưng bọn họ không biết bên cạnh Mục Vân còn có Diệp Thu, cộng thêm thực lực ngày càng tăng cường, cái hắn cần bây giờ chỉ là thời gian. Sau đó, Trần Nhiễm liền bước ra, khí tức dâng trào và nói, ta nhìn ngươi đúng là không muốn sống nữa đây. Bỗng dưng lúc này có một âm thanh ở đâu vang lên, Trần Nhiễm, lấy Huyền Không Sơn làm giá đỡ, ngươi thật sự càng ngày càng không coi ai ra gì. Ngay cả cận vệ riêng của ta ngươi cũng muốn lấy mạng, thật sự tự cảm thấy ngươi là thiên hạ đệ nhất, không ai có thể đánh bại ngươi đúng không? Lời nói đó chính là của Bảo Linh Nhi, cô ta xuất hiện cùng một đám binh lính, Trần Nhiễm có chút e sợ nói, Mục Vân, hy vọng lần sau ngươi không gặp phải ta. Sau đó, đệ tử Huyền Không Sơn mới đi lên phía bia đá và lên tiếng, tấm bia đá này là ai dẫn động vậy? Nhưng xung quanh đấy không có ai đáp lại, Mục Vân chỉ thì thầm nói, thật xấu hổ. Bảo Linh Nhi cũng cười khổ, ngươi nói ít thôi, ta cảm giác ngươi và Huyền Không Sơn có mối thù hận, nhưng cũng không thể khiêu khích như vậy. Lúc này, người Huyền Không Sơn kia mới đi đến bia đá và chạm tay vào khiến nó gợn như sóng nước và bóng dáng người đó chợt biến mất. Thấy thế, có một số người cũng đến gần bia đá và lực hút của nó càng khiến nhiều người biến mất vào trong hơn. Trần Nhiễm nhìn thế cũng quát lên, vào trong đi, đừng để ta bắt được ngươi khi một mình. Còn đối với Mục Vân, hắn muốn tiêu diệt Trần Nhiễm đã từ lâu, chỉ là sớm hay muộn. Khi tiến vào trong bia đá, ai cũng đều thấy không gian vô cùng rộng lớn, nhưng Mục Vân lại kéo Bảo Linh Nhi lại và nói, chậm đã, hãy đợi đi, đừng vào. Bảo Linh Nhi lại khó hiểu vì thấy không có gì nguy hiểm, cô ta nói, vì sao vậy? Đến đây là hết tập 340 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.